Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Đây là một video trong chủ đề kiếm hiệp Kim Dung. Ai trong chúng ta từng lạc bước vào ỷ Thiên Đồ Long Ký chắc đều mắc kẹt với câu hỏi, Minh giáo rốt cuộc là gì? Một giáo hội hùng mạnh hay đơn giản chỉ là một hội kín chuyên gây náo loạn? Trong chuyện, Minh giáo là một tổ chức xịn sò, vừa bí ẩn lại vừa gây náo nhiệt. Được Kim Dung bày biện như đầu tà giáo đối nghịch với chính phái, cứ như đang xem một cuộc đấu trí giữa bóng tối và ánh sáng mà mỗi hồi lại thêm kịch tính. Nhưng khoan đã, ngoài chuyện ra thì Minh giáo có thật không? Lịch sử có chút manh mối. Minh giáo, hay còn được gọi là giáo phái Nhị Nguyên, từng vang bóng trong một thời đại với triết lý phân chia trắng đen rõ ràng nghe khá sang Tây phải không? Tuy không mặn mòi bằng Phật học hay Lão học, Minh giáo lại nổi bật nhờ tính tổ chức và khả năng bắt chen với quần chúng, đúng chuẩn một giáo phái đường phố nhưng vô cùng chuyên nghiệp. Minh giáo, một thời là ánh sáng rực rỡ giữa cõi võ lâm, đã trải qua một hành trình đầy thăng trầm. Thế nhưng, game over cho Minh giáo lại xảy ra khi Nho giáo lên ngôi, mạnh mẽ bước vào trung tâm quyền lực, khiến Minh giáo trở thành một người chơi dự bị buộc phải về vườn nghỉ dưỡng. Không còn chỗ trên bàn cờ chính trị, Minh giáo đành lặng lẽ lui về phía sau, như một lão làng giải nghệ khi sân khấu không còn ánh đèn. Nhưng đừng vội buồn, Minh giáo đã kịp ghi dấu ấn trong sử sách, để lại không chỉ những truyền thuyết hào hùng mà còn cả một di sản tinh thần đáng tự hào. Câu chuyện của họ vẫn mãi vang vọng trong lòng fan kiếm hiệp chúng ta, như ánh sáng của mặt trời không bao giờ lụi tàn. Thế nên, giờ đây, hãy cùng nhau tìm hiểu nguồn gốc kỳ bí của Minh giáo để khám phá một thế giới mà tôn giáo và võ học hòa quyện, tạo nên một chương sử đầy cuốn hút và khó quên. Ba Tư, Bái Hòa giáo và Minh giáo. Ba Tư, vùng đất của những câu chuyện nghìn lẻ một đêm huyền thoại, không chỉ kể chuyện thần đèn hay thảm bay, mà còn là cái nôi của những tôn giáo cổ đại gây sốt lịch sử, trong đó có Bái Hòa giáo và Mani giáo. Hai tôn giáo này đã du ngoạn đến Trung Hoa, mang theo một combo đầy đạo cụ từ ánh sáng, lửa, đến một chút tư tưởng triết học nhị nguyên, khiến văn hóa và chính trị Trung Hoa thời đường trở nên sôi động hơn bao giờ hết. Bái Hòa giáo, hay còn gọi là Zoroastrianism, dịch sang tiếng Việt nghe cứ như giáo phái siêu anh hùng, được sáng lập bởi Zarathustra. Ông tổ có cái tên rất thi vị, con lạc đà giả. Giáo lý của họ khá rõ ràng, thiện là ánh sáng, ác là bóng tối, và tất cả đều sẽ được phán xét bởi Ahura Mazda, nghe cứ như đang tham gia chương trình truyền hình thực tế Ai được lên thiên đường. Họ có nghi lễ thờ lửa, một hình thức biểu tượng mà người Trung Hoa phiên dịch thành Bái Hòa giáo vì thấy đúng quá. Khi sang Trung Quốc, Bái Hòa giáo nhanh chóng hòa nhập vào xã hội đa văn hóa thời đường. Người Ba Tư xây dựng những ngôi đền thờ lửa, mở cửa hàng buôn bán và thậm chí còn gửi sứ thần ánh sáng đến triều đình để quảng bá. Tiếc rằng sau này, nhà Tống và Minh không vui vẻ lắm với tôn giáo nước ngoài, nên Bái Hòa giáo dần biến mất, để lại những ngôi đền hoang và vài bộ kinh bằng tiếng Ba Tư lẫn tiếng Hán mà các nhà khảo cổ hì hục đào ra. Mani giáo lại là một phiên bản mix and match đầy sáng tạo, vừa mượn ý tưởng nhị nguyên từ Bái Hòa giáo, vừa cóp nhặt thêm tư tưởng Phật giáo, Kitô giáo và Gnostic. Nhà sáng lập Mani tự nhận mình là thánh tổ hợp, người sẽ mang ánh sáng đến khắp thế gian. Tuy nhiên, sau khi bị gán nhãn tà giáo, Mani bị xử tử, giáo lý của ông lại len lỏi vào Trung Hoa, nơi nó biến hóa thành một đoàn thể bí ẩn mang tên Minh giáo, tổ tiên của bang phái mà Kim Dung đã bắc cực mạnh trong ỷ Thiên Đồ Long Ký. Mani giáo khi đến Trung Hoa không chỉ là một tôn giáo, mà còn là kỳ lân văn hóa với đủ loại ảnh hưởng từ lễ nghi đến tư tưởng xã hội. Họ xây đền, tổ chức lễ hội và sống đời giản dị version H1, không ăn thịt, không uống rượu, không lấy vợ hay chồng, với nguyên tắc ăn chay trường sinh. Họ chỉ thờ ánh sáng và tin rằng thiện ác cuối cùng sẽ phân minh. Tuy nhiên, khi nhà Đường quay sang bài xích tôn giáo nước ngoài, họ phải chuyển từ chính đạo sang ẩn thân chi thuật, sống dưới nhiều cái tên khác nhau, trong đó có Minh giáo, tổ chức đầy màu sắc bí ẩn mà bạn từng thấy trong tiểu thuyết của Kim Dung. Từ lịch sử đến kiếm hiệp, dù bị lãng quên trong dòng chảy lịch sử, các tôn giáo như Bái Hòa giáo và Mani giáo đã để lại dấu ấn không nhỏ tại Trung Hoa, từ văn hóa, triết học đến sự phát triển các bang phái, và thật bất ngờ, những điều tưởng chừng như đã mất hút trong hiện thực lại được hồi sinh dưới ngòi bút của Kim Dung, biến Minh giáo thành một huyền thoại vừa lãng mạn vừa bí hiểm. Đúng là lịch sử đôi khi không khác gì một màn ảo thuật, chỉ cần một chút mã hóa văn học, mọi thứ đều có thể tỏa sáng lần nữa. Kim Dung đã làm một phép màu đầy khéo léo, biến Minh giáo trong ỷ Thiên Đồ Long Ký thành một tổ chức bí ẩn, vừa mang chút hơi hướng thần bí của Bái Hòa giáo và Mani giáo, vừa toát lên phong thái mạnh mẽ của một bang hội hành động nhiều hơn nói. Nói cách khác, nếu Minh giáo ngoài đời thật là tôn giáo của ánh sáng, thì Minh giáo của Kim Dung là một phiên bản bật đèn LED sáng trưng trong giang hồ. Kim Dung không chỉ dừng lại ở việc kể chuyện thần bí, ông còn khéo léo nêm nếm yếu tố chính trị vào. Minh giáo trong chuyện là một tổ chức cách mạng chống lại triều đình nhà Nguyên, tương tự như Thiên Địa Hội đời Thanh hay Thái Bình Thiên Quốc đời sau. Vừa là một giáo phái có căn bản niềm tin,
vừa là bang hội có tổ chức chặt chẽ, Minh giáo trở thành biểu tượng của tinh thần kháng chiến, tất nhiên không thể thiếu màn tranh quyền đoạt vị giữa các cao thủ, từ tả sứ đến hộ pháp. Nhưng đừng vội lầm tưởng họ là những anh hùng hoàn hảo, Minh giáo cũng có những nhân vật phá game khiến Chính giáo gặp không ít rắc rối, ai mà quên được Tạ Tốn với thần vai lẫm liệt. Hay các màn đấu đá nội bộ giữa Dương Tiêu với Ngũ Tản Nhân, cứ như Kim Dung muốn khẳng định rằng, trong giang hồ, không có tổ chức nào hoàn hảo cả. Minh giáo của Kim Dung có một điểm nhấn thú vị, sự kết hợp giữa tinh thần phương Đông và văn minh phương Tây. Nếu Càn Khôn Đại Na-di và Thánh Hỏa Lệnh đại diện cho võ thuật từ Ba Tư, thì Thái Cực Quyền của Trương Tam Phong là biểu tượng của văn minh Trung Nguyên, còn Cửu Dương Thần Công lại có gốc từ Phật học Thiên Trúc, Trương Vô Kỵ, nhân vật chính là tập hợp phức hợp hoàn hảo của ba nền văn minh này, như một bản mashup văn hóa đầy phong cách. Dưới ngòi bút của Kim Dung, Minh giáo vừa là tổ chức có tính chất cách mạng, vừa là một ẩn dụ cho sự phức tạp của chính trị và tôn giáo trong lịch sử Trung Hoa. Họ bị gán mác ma giáo vì không hòa hợp với triều đình và chính phái, nhưng bản chất lại mang tinh thần tương thân tương ái. Đáng tiếc, sự tổ chức quá chặt chẽ đôi khi cũng giống như nồi áp suất, ai cũng nhòm ngó ghế giáo chủ, khiến giáo phái đấu đá nội bộ không ngừng. Khi lịch sử và tiểu thuyết hòa quyện, Kim Dung đã thành công biến Minh giáo thành một biểu tượng vừa kỳ bí vừa sống động. Nó không chỉ là câu chuyện về tôn giáo mà còn là đại diện cho sự giao thoa giữa các nền văn minh. Minh giáo không còn đơn thuần là giáo phái, mà đã hóa thành một mô hình bang hội kiểu mẫu trong thế giới võ hiệp, đầy đam mê, mâu thuẫn và ánh sáng, tất cả hội tụ trên đỉnh quang minh. Lịch sử Trung Hoa có một điểm rất thú vị, tôn giáo ở đây không chỉ là chuyện đức tin, mà còn là một tổ chức đa năng, vừa có tín ngưỡng, vừa kiêm luôn vai trò bang hội, thậm chí thỉnh thoảng cầm nhầm chức năng cách mạng. Minh giáo, từ chỗ là một nhánh của Mani giáo, đã được biến hình thành một tổ chức quần chúng với nhiều yếu tố thế tục, chỉ còn lại chút xíu hơi thở tôn giáo. Giống như một món lẩu văn hóa mà bất cứ ai cũng có thể tìm thấy chút hương vị quen thuộc. Hôm nay, nếu có ai thắc mắc về tình hình kinh doanh của Bái Hòa giáo và Mani giáo, thì câu trả lời khá buồn, họ không còn đông đảo như xưa, với khoảng 200.000 tín đồ trên toàn thế giới, chủ yếu sống ở Ấn Độ, Iran và Bắc Mỹ. Họ sống khá lành mạnh, yêu thiên nhiên và tổ chức lễ hội đúng chuẩn Âu School, chẳng khác gì các fan trung thành của một câu lạc bộ lâu đời. Lịch sử Trung Hoa và nỗi ám ảnh về giáo phái cầm cờ. Trong mắt các triều đại Trung Hoa, tôn giáo không chỉ là nơi hướng thiện, mà còn là hạt giống cách mạng. Minh giáo chỉ là một trong nhiều ví dụ về các nhóm tín ngưỡng biến hình thành lực lượng khởi nghĩa, từ giặc khăn vàng thời Tam Quốc, Bạch Liên giáo đời Minh, đến Thiên Địa hội đời Thanh. Hễ thấy tôn giáo nào có khả năng gom người, tạo sóng, thì chính quyền lập tức toát mồ hôi và ra tay ngăn chặn. Ngay cả trong thời hiện đại, điều này vẫn đúng. Những tổ chức như Pháp Luân Công cũng gợi nhớ đến bài học Minh giáo, khiến chính quyền Trung Hoa không ngần ngại sử dụng chiến thuật đập tan từ trong trứng nước. Kết lại, Minh giáo trong lịch sử và dưới ngòi bút của Kim Dung đã làm nổi bật một thực tế lịch sử đặc trưng của Trung Hoa. Tôn giáo không chỉ là chuyện của đức tin, mà còn là chuyện quyền lực, và chính vì thế, các nhà lãnh đạo luôn phải căng não để quản lý các nhóm tín ngưỡng, bởi chỉ cần lơ là, chúng có thể từ lễ hội thắp nến chuyển thành biểu tình thắp sáng. Trong mắt người dân, Minh giáo có thể là một biểu tượng lãng mạn của sự đấu tranh, nhưng trong mắt các triều đại, đó là một cái gai cần phải nhổ. Hẳn là Kim Dung cũng nhận ra điều này, khi ông biến Minh giáo thành một biểu tượng của cả tinh thần cách mạng lẫn sự pha trộn văn hóa, một món lẩu ngon miệng vừa cay vừa ngọt của lịch sử Trung Hoa. Dưới ngòi bút của Kim Dung, Minh giáo không chỉ trở thành một tổ chức đầy bí ẩn, mà còn mang đậm màu sắc cách mạng và tinh thần quật khởi của người dân trong các thời kỳ đen tối. Qua câu chuyện này, chúng ta không chỉ thấy được sự giao thoa giữa các nền văn minh, mà còn hiểu rõ hơn cách những giá trị của quá khứ vẫn vang vọng trong tiềm thức lịch sử. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Nếu thấy câu chuyện về Minh giáo thú vị, đừng quên để lại bình luận và nhấn theo dõi kênh để cùng khám phá thêm những góc nhìn mới lạ về lịch sử và tiểu thuyết võ hiệp. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi giang hồ không chỉ là giang hồ, mà còn là một thế giới đầy ẩn ý đang chờ được khám phá.